争夺龙皇本源果的关键时刻，赶来迟大打出手。危难之际，萧炎及时赶至，诛杀萧炎为青灵化解体内的毒素，没想到最後一及時出手，但还是被其逃脱。Lúc này ở tại Long Đảo, sau khi biết được tình hình của Tử Nghiên, Tiêu Viêm dưới sự thúc giục của Trúc Ly, anh ấy cũng không chậm trễ nữa. Rất nhanh, anh ấy đã liền ngồi xuống vị trí trung tâm. Sau đó, bàn tay vung lên, hỏa diễm chỉ trong nháy mắt đã liền phóng ra. Chỉ trong nháy mắt, khi hỏa diễm phóng tới khối tinh thạch được gọi là Long Hoàng tinh tầng kia, một màu xanh cũng liền bao trùm nơi đây. Cứ thế, hỏa diễm không ngừng thiêu đốt tinh thạch, khiến nó nóng lên với tốc độ chóng mặt. Phút chốc nơi đây đã tràn ngập năng lượng nóng cháy. Tuy nhiên, cho dù Tiêu Viêm có rất cố gắng, Long Hoàng tinh thạch đang bao phủ lấy cơ thể Tử Nghiên vẫn không có dấu hiệu tan chảy. Xung quanh, nhìn Tiêu Viêm đang toàn lực thiêu đốt và luyện hóa thứ kia, ánh mắt mọi người vô cùng chăm chú. Bất ngờ, phía sau Trúc Ly, một người tên Kiều U xuất hiện hỏi: "Người tin hắn có thể luyện hóa được Long Hoàng tinh tầng sao?" Kiều U trưởng lão không nên lo lắng nhiều, trước khi Tử Nghiên hấp thu, nó đã nói với ta, có chuyện gì thì cứ tìm Tiêu Viêm, ta tin nó. Nghe vậy, Kiều U gật đầu, cả hai lại tiếp tục chăm chú nhìn vào Tiêu Viêm. Theo ánh mắt của họ nhìn xuống, Tiêu Viêm bây giờ đã thay đổi thủ ấn. Chỉ trong nháy mắt, theo bàn tay anh ấy biến hóa, nhiệt độ nơi đây cũng liền gia tăng. Ngay sau đó, Long Hoàng tinh tầng đang bao phủ Tử Nghiên kia đột nhiên chảy ra từng đoạn chất lỏng. Thấy thế, mọi người giật mình nói, Long Hoàng tinh tầng đã tan rồi. Lời vừa nói ra, trong mắt tất cả hiện lên một nét vui mừng. Cứ thế, thời gian sáng trưa chiều tối trôi qua, thoáng chốc đã được vài ngày. Tuy nhiên, Tiêu Viêm vẫn ngồi tại chỗ mà không rời nửa bước. Thấy thế, Trúc Ly chỉ có thể âm thầm cảm thán nói: "Tiểu tử này về sau chắc chắn sẽ đạt được thành tựu lớn, Tiêu gia sẽ lại một lần nữa sẽ vinh quang. Tiêu Huyền, Tiêu gia ngươi thật có phúc." Tiếng than vừa dứt thì bất ngờ ở bên ngoài, một tiếng gầm như sống động đột nhiên trào dâng tại một không gian hư vô quát: "Đông Long Đảo, mau giao vị có huyết mạch vương tộc ra đây." Nghe vậy, Trúc Ly giật mình, theo ánh mắt ông nhìn ra xa. Lúc này, tại bên ngoài, bất chợt từng khe nứt xuất hiện. Ngay sau đó, hai đội quân với chiến giáp màu cam và trắng cũng dần đi ra đứng lơ lửng giữa trời. Nhìn đám người vừa xuất hiện, Kỳ U trưởng lão quát: "Tây Long Đảo và Nam Long Đảo, các ngươi dám tới đây làm loạn sao? Chúng ta đến đây chỉ muốn mời vị có huyết mạch vương tộc về Tây Long Đảo mà thôi." Nghe vậy, Kỳ U trưởng lão không chịu được, ông liền cùng đám người kia võ mồm hết sức quyết liệt, không bên nào chịu thua bên nào. Sau một hồi, Trúc Ly mới tới, thế nhưng ngay lập tức, ở phía đối diện cũng có một lão già tu vi ước chừng cũng là bán thánh thân hình chậm rãi hiện ra. Cứ thế, cường giả hai bên cuối cùng cũng tập hợp đầy đủ và võ mồm gay gắt. Và rốt cuộc, sau một hồi khẩu chiến, chuyện gì tới cũng tới. Dẫn đầu đội quân Tây Long Đảo và Nam Long Đảo, một lão già phất tay quát: "Chúng ta không có nhiều thời gian để lãng phí, động thủ đi." Theo cái phất tay của lão già kia, hàng trăm bóng người chỉ trong nháy mắt đã liền lao lên. Đối diện với bọn họ, ở phía xa kia, Trúc Ly dẫn đầu đội quân Đông Long Đảo cũng phóng người lên và cùng đám người kia đối chiến. Cứ thế chỉ trong tích tắc, từng luồng ánh sáng đủ màu sắc giữa hai bên lóe lên, phút chốc nó đã liền biến nơi đây rơi vào tình huống hỗn loạn. Nhất thời giữa không trung, từng tiếng len keng va chạm cũng không ngừng bạo phát. Cứ như thế, cả tòa Long Đảo lúc này cũng bùng lên những tiếng nổ kinh thiên, nơi nơi trên bầu trời đều xuất hiện những cuộc chiến. Giờ khắc đó, chỉ thấy hư không xuất hiện những vết rách khủng bố, năng lượng ầm ầm khuếch tán ra xung quanh. Và tất nhiên, cuộc đối đầu của đám người cầm đầu hai bên mới là hấp dẫn nhất. Chỉ thấy giữa không trung, một đám người không ngừng bao vây lấy Trúc Ly. Tuy nhiên, Trúc Ly đã bước vào bán thánh chỉ trong nháy mắt, cây kiếm trong tay ông ta vung lên, tích tắc đã liền khiến một đám người rơi xuống. Khi Long Đảo lâm vào đại chiến kịch liệt, thì bên ngoài tòa kiến trúc nơi Tiêu Viêm đang ngồi, bất chợt từng vết rách hư không xuất hiện. Sau đó, một đám người nháy mắt đã phóng ra. Thấy thế, Hắc Kình dẫn theo một đoàn người cũng liền có mặt, thanh âm vang lên quát: "Ngăn mấy tên gia hỏa kia lại, đừng để chúng quấy rầy Tiêu Viêm." Tiếng quát của Hắc Kình vừa dứt, đội quân của hai bên cũng lập tức lao vào nhau. Khi hai bên tiếp xúc, đại chiến lại một lần nữa nổ ra cực kỳ mạnh mẽ. Còn Hắc Kình chỉ đạo người của mình xong, hắn lại tiếp tục bảo vệ cho Tiêu Viêm. Khi thấy Tiêu Viêm chỉ tập trung vào đống tinh thạch đang bao phủ Tử Nghiên, Hắc Kình thoái chí cười nói: "Sau khi giải quyết hoàn toàn việc này, lão Hắc ta nhất định kết bái huynh đệ với ngươi." Lời Hắc Kình vừa nói ra, không gian bên ngoài liền xuất hiện vết rách. Sau đó, một tên cầm đầu có thực lực mạnh mẽ xuất hiện cười lớn nói: "Thì ra các ngươi giấu người ở đây." Nhìn thấy người này, Hắc Kình sửng sốt nói: "Hạ Sát, ngươi cũng tới sao? Muốn đem người đi, phải xem ngươi có bản lĩnh hay không đã." Dứt lời, cả hai đã liền lao về phía đối phương mà đối chiến. Nhất thời, một cuộc long tranh hổ đấu giữa hai cường giả cũng liền diễn ra. Chỉ trong nháy mắt, trong không gian rộng lớn kia, giữa không trung lại một lần nữa từng tiếng ầm ầm kéo theo rung động không ngừng vang lên. Mỗi khi hai người đánh vào, không trung lại xuất hiện từng vết rách khủng bố. Ở gần đó, Trúc Ly cùng với tên Man Nham cũng đang đối chiến hết sức ác liệt. Mỗi lần hai cường giả bán thánh va chạm, nơi đây lại xuất hiện từng luồng chấn động bạo phát. Vừa đánh, hai người cũng võ mồm hết sức quyết liệt.
Tuy nhiên, khi hai người đang quyết chiến thì đột nhiên phía xa, một tên mặc giáp trụ màu xanh bất ngờ lăng không đi tới hờ hững nói: "Xem ra ta đã tới chậm." Thấy thế, Trúc Ly giật mình lẩm bẩm nói: "Thanh Yểm, ngươi cũng tới sao?" Đáp lại, Thanh Yểm chỉ cười nói: "Man Nham trưởng lão, ngươi ngăn Trúc Ly lại, ta đi tìm vị có huyết mạch vương tộc." Lời vừa nói ra, thân hình lão ta liền dao động rồi hướng về phía tòa kiến trúc khổng lồ trước mắt. Khi Trúc Ly muốn đuổi theo liền bị Man Nham cản lại. Cứ thế, hai gã cường giả bán thánh chiến đấu ngày càng quyết liệt, chấn động cũng không ngừng bạo phát ra xung quanh. Cùng lúc đó, Thanh Yểm cũng đã tới được nơi Tiêu Viêm đang ngồi, khẽ liếc nhìn Tiêu Viêm, sau đó lão ta lại nhìn về phía Tử Nghiên lẩm bẩm nói: "Vị đại nhân có huyết mạch vương tộc đây sao? Thì ra vẫn đang ở Ấu Niên kỳ, trước tiên cứ mang ngươi đi trước đã." Ánh mắt lóe lên, Thanh Yểm định ra tay thì Thiết Kiếm Tôn giả bất ngờ xuất hiện chặn hắn ta lại. Sau đó, từng thanh kiếm vàng rực cũng liền xuất hiện, rồi phóng thẳng về phía Thanh Yểm và không chút do dự. Thấy vậy, Thanh Yểm vung tay áo lên, một luồng năng lượng như bão tố liền phóng đến người Thiết Kiếm Tôn giả. Ầm một tiếng, hai người va chạm làm không gian trở rung lên. Ngay sau đó, một cơn bão năng lượng đáng sợ lập tức bùng phát ra. Khi năng lượng kia dần nhạt đi, chỉ thấy Thiết Kiếm Tôn giả thân hình đã bị đập bay ra xa hàng trăm mét, toàn thân bị bao phủ với khói bụi. Tới đây, Thanh Yểm liền tiến tới bên Tiêu Viêm quát: "Tiểu tử, dừng ngọn lửa của ngươi lại." Thế nhưng, nam nhân kia vẫn ngồi im không nhúc nhích. Thấy thế, Thanh Yểm vung tay lên thì bất chợt bùng một tiếng, toàn bộ tinh thạch đang bao phủ lấy cơ thể Tử Nghiên bị phá nát. Ngay sau đó, một luồng ánh sáng vàng rực phá không bay thẳng trời cao, cứ thế dị tượng kinh khủng khắp nơi bạo phát tỏa ra khắp đất trời. Nháy mắt qua đi, chỉ thấy tiếng rồng ngâm uốn lượn bay khắp Long đảo, tỏa ra uy áp ngập trời, khiến nơi đây như chấn động. Ở bên trong tòa cung điện rộng lớn kia, thân hình Tử Nghiên từ bên trong luồng ánh sáng chói mắt cũng từ từ hiện ra. Nhìn qua bề ngoài, đây đúng là dáng vẻ trưởng thành của Tử Nghiên, thế nhưng bây giờ đã có thêm một cặp sừng màu vàng nhạt, sau lưng là đôi cánh vàng. Mở hai mắt, một cỗ áp lực mang theo uy áp khủng bố liền ập xuống người Thanh Yểm. Sau đó, thanh âm Tử Nghiên lạnh lùng vang lên nói: "Hôm nay tổn thương một cọng lông của hắn, người hãy dùng mạng mà đền đi." Lời nàng vừa dứt, âm thanh liền vang vọng khắp Long đảo. Nghe thấy thanh âm này, đại chiến cũng liền dừng lại, mọi người tách nhau ra rồi nhìn về phía dị tượng ngập trời nói: "Huyết mạch vương tộc đã hoàn toàn thức tỉnh rồi." Lời vừa dứt, tất cả lính cúi người xuống và quỳ một chân chắp huyền hô lớn nói: "Cung nghênh Long Hoàng đại nhân." Phía xa, đám người tên Long đảo và Nam Long đảo thấy tình huống này thì vô cùng lúng túng. Nhìn bọn họ như vậy, Hắc Kình quát: "Hạ Sát, Thanh Yểm, các ngươi thật to gan, nhìn thấy Long Hoàng còn không hành lễ." Nghe vậy, đám người kia liền cúi rạp người đồng thời hô lớn nói: "Bái kiến Long Hoàng đại nhân, ngày sau nếu có thời gian lại đến yết kiến." Nói xong, hai tên kia không cần rủ nhau mà đồng thời giấy sách hư không rời đi. Thấy bọn người này quay đầu bỏ chạy, Hắc Kình cười khẩy một cái, còn Tử Nghiên, cô nàng đến gần Tiêu Viêm rồi khẽ nói: "Nghỉ ngơi đi, vất vả cho ngươi rồi." Dứt lời, nàng khẽ dùng bàn tay ấn nhẹ lên trán của Tiêu Viêm, một màu vàng nháy mắt đã đi vào trong cơ thể, giúp Tiêu Viêm nhanh chóng hồi phục. Làm xong, Tử Nghiên nhìn Hắc Kình nói: "Chăm sóc cho hắn thật tốt, chuyện của Long đảo cứ giao cho ta." Nghe vậy, Hắc Kình gật nhẹ đầu. Còn Tử Nghiên, thân hình phóng lên trời cao, uy áp khủng bố ngập trời của nàng cũng liền bao phủ nơi đây, khiến mọi người không khỏi sợ hãi. Đến đây thì hết tập 146 phần 5 đấu phá thương cung. Liệu rằng tiếp theo tập 147 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.